Xin chào các bạn, hôm nay mình muốn giới thiệu đến mọi người một thức uống cực kỳ mát lành, đó chính là trà vải. Nằm ở vị trà thanh nhẹ, kết hợp cùng vị ngọt dịu và hương thơm tự nhiên của vải. Ly trà vải mang đến cảm giác vừa sảng khoái vừa ngọt ngào. Từng miếng vải tươi mọng nước hoa quyện trong lớp trà mát lạnh, giúp giải nhiệt ngay lập tức mà vẫn giữ được sự tinh tế, nhẹ nhàng trong từng ngụm. Nếu bạn cũng đang tìm một thức uống vừa ngon vừa mát thì trà vải chắc chắn sẽ là lựa chọn không thể bỏ qua. Hãy thử đến Sochin và cảm nhận nhé!